Rồi mà ăn lôi ấy, ăn tới gì? Chết rồi. Con phí. Con phí giờ này muối, giờ này muối. Đó. Rồi mà ăn lôi ấy, ăn tới gì? Chết rồi.
quan à? trái là nó về ăn nữa ghê chắc á. Ngọc nên đi té cái nhà này luôn. Ao được không chứ.
thay nó cho vô mà nó là cho ta không này ai con đi đông quan nhà nó đi đông quan nhà ông quan nhà đi đông này thay nhà mày họ ta nó bởi vì nhanh với anh luôn Xa đây, sợ chết đấy. Trời mà tính nha, mà cô là cam mình hiện cái chân nó kia đâu mỏ này ăn nên đâu lơ kia hón này bắp bao con chung